Chào mọi người, quay trở lại với một cái podcast khác của Nhi. Như mọi người đã biết, rất là thích học và mọi người đã học rất là nhiều những cái kiến thức từ Nhi, cũng như những cái điều mà Nhi trải nghiệm và chia sẻ lại cho các bạn. Ngoài những cái bài học trong kinh doanh, ngoài những bài học trong leadership thì còn những cái niềm yêu thích khác của Nhi. Ví dụ như thể thao, ví dụ như gym. Và một trong những cái đó là môn thể thao Brazilian Jiu-Jitsu. Và ngày hôm nay Nhi được có cái vinh hạnh mời một vị khách khác, một vận động viên chuyên nghiệp khác, cũng là một người dạy về môn võ mà Nhi rất là yêu thích và Nhi đang tập luyện mỗi ngày bây giờ. Và Nhi muốn giới thiệu với bạn Duy Thành. Thành chia sẻ một chút mình là ai cho khán giả của Nhi đi, và cảm ơn Thành hôm nay đã đến đây để làm khách mời của chương trình Missing Podcast. Cảm ơn chị Nhi cùng mọi người đã mời Thành đến. Thành cũng xin phép giới thiệu là mình là Lê Duy Thành. Mình là vận động viên hiện đại đang thi đấu cho đơn vị Đà Nẵng và cũng là huấn luyện viên của câu lạc bộ Jiu-Jitsu Hanzo Gracie Việt Nam. Rất vui và rất hân hạnh được trò chuyện cùng chị ngày hôm nay. Cảm ơn Thành. Nhi biết rồi là vận động viên chuyên nghiệp thì rất là bận, cũng phải theo cái luồng của mình, rồi bây giờ còn phải huấn luyện viên cho người khác nữa. Câu hỏi đầu tiên, cái cơ duyên nào mà đưa Thành đến với cái môn võ này? Thành bắt đầu tập judo từ năm 2012. Thì đến năm 2017 thì Thành được người vợ hiện tại ấy, là Dương Thị Thanh Minh, là đai đen đầu tiên của Việt Nam, có đề xuất với huấn luyện viên Thành là sẽ cho Thành đi tập huấn cái bộ môn Jiu-Jitsu này ở đội tuyển Jiu-Jitsu quốc gia Thái Lan. Lúc đó thì Thành được tiếp cận với môn này trong vòng 1 tháng với đội tuyển quốc gia Thái Lan. Thì sau đó thì Thành bắt đầu về Việt Nam tìm hiểu về môn này, tập thì lại càng thấy thích về kiểu cảm giác như nó cứ tập thì lại suy nghĩ về cái kỹ thuật, tại vì nó khá là phức tạp. Khi mình hiểu được thì nó rất là đã, nên là Thành bắt đầu theo được 2 năm. Việt Nam bắt đầu tổ chức một giải vô địch toàn quốc đầu tiên thì Thành cùng bà xã tham dự. Thì bắt đầu từ đó tới giờ là Thành theo và phát triển môn này. Nếu như các bạn chưa coi cái podcast mà Nhi phỏng vấn Minh thì mọi người có thể nhấn lại cái đường link ở dưới, tại vì Minh cũng là một vận động viên Brazilian Jiu-Jitsu, là bà xã của Thành, và Nhi đã có cái vinh hạnh để phỏng vấn vợ của Thành. Mỗi lần mà Nhi nghe những cái vận động viên chuyên nghiệp chia sẻ về cái hành trình của họ hay là tại sao họ đến với một môn thể thao nào, Nhi luôn thấy impress, rất là cảm thấy nổi da gà, tại vì cái chặng đường mà để cho bạn biết một cái gì đó mới mà nó lại là lần đầu tiên đem về Việt Nam nữa. Và ngay cả chính Nhi trước khi mà Nhi đi học Brazilian Jiu-Jitsu, Nhi chẳng biết martial art là cái gì, mixed martial art là cái gì. Nhi đối với Nhi nó luôn là một cái gì đó rất là distant, nó là khoảng cách á. Tại Nhi thấy mình chỉ có biết về gym thôi, mình chỉ học gym và mình nghĩ như vậy là đủ rồi, mình biết đẩy tạ là đủ rồi. Nhưng mà Nhi đồng ý với Thành đó là khi mà mình vô cái môn thể thao này, mình càng thấy nó nhiều hơn là thể thao. Nó dùng cái đầu của mình rất là nhiều. Thiệt ra là Nhi thấy dùng đầu rất là nhiều, tại Nhi thấy cứ mỗi lần học xong mà thầy nói 1, 2, 3 whoosh, quên hết trơn à, không nhớ gì hết, không nhớ một cái động tác gì. Mặc dù trước đó đã tập nhưng mà không nhớ một cái gì hết, bởi vì nó đưa con người mình trở lại với cái nguyên thủy của bản năng. Cái bản năng sinh tồn tại cái giây phút đó là bạn phản ứng như thế nào để mà bạn có thể tự vệ, để mà bạn sống sót được. Ở đó chỉ có máu với nước mắt, với lại thôi nói máu thì nghe ghê quá, nhưng mà đại loại là rất là nhiều nước mắt với rất nhiều mồ hôi nha mọi người. Một câu hỏi khác đó là có bị áp lực khi mà ở bên một người vợ mạnh mẽ và giỏi giang như vậy không? Nhi biết là hơi sớm để hỏi câu này nha mọi người, nhưng mà Nhi rất là ngưỡng mộ hai cái vợ chồng này. Áp lực thì ngày xưa thì có. Thì áp lực là tại vì lúc mà còn là đàn em á, chưa phải là chồng á, thì mình có một cô người yêu rất là giỏi, nói chung là rất là bản lĩnh luôn, nên là lúc nào cũng phải áp lực là mình phải giỏi. Khi mà người yêu Thành vô địch châu Á mà lúc đó Thành chưa là gì hết, thì lúc đó cũng đặt cái mục tiêu nhỏ hơn châu Á một tí là làm sao để vô địch trong nước được. Lúc đó cũng chưa vô địch judo, chưa có giải jiu-jitsu luôn, cho nên là cái mà để mình có thể mình thể hiện với cho người yêu mình thấy là mình phải làm sao để vô địch judo, nhưng mà cũng không được luôn. Thời điểm đó cũng thấy cũng khá là kém cỏi. Nhưng mà sau này khi mà tiếp xúc với jiu-jitsu thì cảm giác như là mình hoạt động đầu óc nhiều hơn, bắt đầu mình phân tích kỹ thuật đồ, nói chung là định hướng được cái hướng đi riêng. Đỉnh điểm là cái năm đó là cái năm 2020, là lần đầu tiên là Thành vô địch jiu-jitsu xong. Cũng không nghĩ là mình sẽ vô địch luôn judo, nhưng mà năm đó Thành làm được luôn vô địch luôn cả judo trong nước
vô địch luôn cả Jiu-Jitsu và vô địch luôn cả Kuras luôn. Và năm đó trở thành một người kiện tướng quốc gia 3 môn đầu tiên của Việt Nam. Nên là năm đó bắt đầu ngẩng mặt lên với người yêu của mình được. Thành biết tại sao Nhi hỏi câu này không? Các bạn coi kênh Nhi đa phần là những cái bạn trẻ, và những cái điều mà Thành chia sẻ cũng là những cái điều Nhi dạy mấy bạn đó mỗi ngày. Nhi luôn nói với những cái bạn nam mà ngoài kia đó là nếu như bạn yêu một người phụ nữ mà người ta mạnh mẽ này, người ta ủng hộ bạn, người ta support bạn, người ta push bạn lên, bạn chắc chắn bạn lên được. Mà bạn yêu phải một cái con trời ơi đất khởi thì cuộc đời bạn đi luôn. Và ngày hôm nay như minh chứng cho các bạn thấy, bạn có thể chưa phải ở trên cái đỉnh cao của bạn, nhưng mà miễn là bạn ở với đúng người, ở với đúng cái nguồn năng lượng. Và cái người phụ nữ nó rất là quan trọng. Bạn ưng một người mạnh mẽ, bạn ưng một người có cá tính, có bản lĩnh, yêu thương bạn nữa, đúng không? Nữ tính lúc cần thiết thôi, thì người đàn ông đúng lúc họ sẽ lên, họ sẽ lên, tại vì họ có cái động lực. Các bạn tin không? Thì đấy, hôm nay Nhi cho các bạn thấy luôn đó, từ anh Thành nói nha, chứ không phải kiến thức Nhi nói không nha. Rồi trong cái giai đoạn mà mình có phải là mình xong cái đó cho nên mình tự tin hơn để mình rào nàng cưới nàng về luôn, phải không? Biết ngay mà, đàn ông là vậy đó. Họ phải cảm thấy là bây giờ mình xứng đáng được ở với cái người phụ nữ này, rồi là họ tự động họ lấy về. Trời ơi, hai người lãng mạn quá đi, làm cho tôi thiệt luôn á. Khúc này dễ viral lắm nè, tại vì biểu tụi nó đi học võ tụi nó không nghe đâu, chứ biểu tụi nó là đi đến phòng tập võ anh Thành với chị Minh đi để nghe chuyện tình yêu là có khi tụi nó đến, có khi là đông khách đó. Tại có khi tới đó đến để tìm vợ với tìm chồng á, hiểu không? Kêu em nghe đồn anh chị. Nhi biết là trong cái hành trình mà theo cái môn thể thao nào nó cũng có nhiều chấn thương và nhiều khó khăn hết, thì có cái thời điểm nào mà Thành nhớ nhất trong cái hành trình là vận động viên của mình mà nó thay đổi cuộc đời mình, nó thay đổi tính cách mình, cũng như là nó thay đổi cái suy nghĩ của mình để trở thành một người đàn ông như ngày hôm nay? Nếu mà thời điểm về cái sự nghiệp vận động viên mà Thành nhớ nhất là vào khoảng năm 2018 là Thành đã có ý định từ bỏ, và trên con đường gọi là từ bỏ để tìm hướng đi mới, không muốn theo vận động viên nữa. Lúc đó là 21 tuổi. Cái đó là đã theo đuổi làm vận động viên bao nhiêu năm rồi? Thành thì bắt đầu từ năm 2012, xong cái nuôi hoài bão, nuôi ước mơ chỉ là vô địch quốc gia thôi, nhưng mà thấy thua hoài. Nên là đến đầu năm 2018 là bắt đầu chán nản. Cỡ tháng 3 2018 là Thành tham gia giải vô địch cúp câu lạc bộ quốc gia toàn quốc, vào được chung kết thì thua. Thì lúc đó nghĩ bắt đầu thấy hoang mang là không biết mình có chọn đúng con đường hay không, thì hoài nghi bản thân, rồi chán trường không tập luyện nữa. Tại tập từ 22 28 suốt ngày, thua chưa bao giờ có được một cái vị trí số 1. Tại lúc đó cũng nản, cũng rất là nản. Nên là về, lúc đó là đang ở Sài Gòn, thì về Đà Nẵng kiếm đủ ngành nghề làm, chỗ làm phục vụ, có làm shipper, rồi lên chợ, ra chợ, lăn lê bò lết đủ thứ. Nhưng mà cứ mỗi lần rảnh lướt Facebook thấy người ta tập luyện, tự nhiên lại thấy khói. Nhớ. Thấy người ta đi giải này giải kia, bắt đầu mình ấm ức, mình muốn được đi. Cái bắt đầu thôi làm lại, vô tập lại. Gọi là lúc đó cũng chưa nghỉ hẳn, thì lâu lâu cũng đi tập cho vui thôi. Nhưng mà suy nghĩ kỹ rồi bắt đầu thôi làm lại cuốn gói đồ vào Sài Gòn tiếp tục. Tại vì ở thời điểm đó môi trường để phát triển mà lên đỉnh cao ở Đà Nẵng nó chưa có đủ, nên Thành chọn Sài Gòn là nơi để Thành phát triển. Thì bắt đầu 2019 thì bắt đầu mọi việc nó khởi sắc khi có giải Jiu-Jitsu đầu tiên. Thì hai vợ chồng cùng đi thì hai vợ chồng đều vô địch. Đó là giải đấu đầu tiên mà Thành vô địch quốc gia chính thống. Thì bắt đầu từ đó là Thành gặt hái được những thành công nhất định, những thành tựu nhất định. Nên là đó có thể là một cái thời điểm chuyển giao giống như là chuyển giao mùa vậy. Nhi hiểu
Một trong những cái lý do mà Nhi hỏi cái câu đó nữa để cho những cái bạn trẻ ngoài kia nhìn thấy là rất là nhiều sự hy sinh, cũng như là những cái người vận động viên giỏi hay là có là nổi tiếng thế giới hay là có là đội tuyển quốc gia đi chăng nữa, thì các bạn cũng thấy là ai cũng có một cái gọi là cái ngày mà mình cảm thấy mình muốn bỏ cuộc á. Nhi không tin là ai trên đời này không có thất bại hay là không có cảm thấy bỏ cuộc, ngay cả chính Nhi cũng vậy. Ngày nào Nhi cũng cảm thấy Nhi không có muốn đến lớp võ tại đâu ê ẩm cả người á. Và mình đi là cái này là mình đi học để mà mình nhiều hồi mình đóng tiền xong mình lên lớp cái mình nói tự nhiên đóng tiền để đi lên để người ta đập mình chơi vậy đó. Nhiều hồi giỡn với bản thân mình vậy luôn á. Về nhà mà bầm đen người mà bị nắm hết cổ tay cổ chân bầm đen, tự nhiên cứ nói với bản thân mình mày rảnh quá vậy Nhi, mày kiếm tiền xong mày lên phòng tập để người ta đập mày chơi xong mày về vậy đó hả, mày trả tiền 1 tiếng đồng hồ để mà bị nhồi vậy thôi đó hả. Nhưng mà cứ mỗi ngày như vậy mình thất bại, cái tôi của mình bị nghiền nát, mình bị trở lại với đúng cái mà mình phải ở vị trí khiêm tốn trong cuộc sống. Thì như thấy cái lớp võ nó cho nhiều hơn là chỉ là võ thuật, mà đó nó còn dạy mình về con người nữa. Đó là điều như thấy, cho nên Nhi muốn hỏi những cái câu hỏi như vậy bởi vì Nhi muốn cho những bạn trẻ ngoài kia thấy được là Thành cũng không phải mình đồng da sắt gì hết. Mấy bạn thấy không, Thành rất là dễ thương vô cùng luôn. Những người học võ các bạn nhìn họ càng gai góc, nhưng mà thật ra bạn mà gặp họ nói chuyện họ như thầy dạy boxing của Nhi là cái người mà hiền nhất. Mày có sao không, đau tay hả, đấm bóc thì hơi đau tay nha, đấm tiếp đi. Không vậy đó, có nghĩa là họ rất là hiền với mày, nhưng mà đau tay hả, chườm đá rồi đấm tiếp đi nha, chứ họ không có bao giờ mà họ sẽ nói là chườm đau tay quá hả thôi đừng tập nữa. Họ sẽ vẫn biểu bạn tập, nhưng mà họ biết là bạn đau, tại vì họ cũng đã đi qua cái con đường đó rồi. Những cái khó khăn gì ban đầu khi mà Thành và Minh quyết định về Đà Nẵng và mở cái Brazilian Jiu-Jitsu, cái nơi tập võ cho cái cộng đồng ở Đà Nẵng bây giờ? Tại vì Nhi biết nó không có dễ, cái gì là người đầu tiên làm nó cũng rất là khó. Nhi tin là có rất là nhiều rào cản. Thì về cái lớp võ BJJ ở Đà Nẵng hiện tại là trước đây là thầy của Thành là thầy Ray Garcia, là người đầu tiên mang cái hệ thống Hanzo Gracie về Việt Nam, và thầy mở lớp ở Đà Nẵng. Trong lúc phát triển thì nó cũng nhiều chuyện, nhưng mà Thành thì ít ở Đà Nẵng nên Thành không rõ lắm. Nhưng mà khi mà Thành về cái thời điểm mà Thành kết thúc đội tuyển quốc gia thì Thành chọn về Đà Nẵng, tại vì lúc đó cũng đang có ý định lấy vợ nên là về lên kế hoạch lấy vợ. Với trong cái thời gian đó thì mình cũng đang mê BJJ mà ở Đà Nẵng thì lúc đó thầy của Thành đang mắc kẹt ở Campuchia, thì cái lớp võ của thầy đang nhờ mấy anh em trong lớp để thay nhau hoạt động, giúp cho nó vẫn còn hoạt động, chứ thực ra lúc đó nó cũng hầu như là học viên đi hết rồi. Nên là thôi Thành nghĩ là thôi nói chuyện với Minh rồi bắt đầu thôi để mình phát triển lại, giúp thầy, chừng nào thầy về cái mình đưa lại cho thầy, cái mình vô lớp mình tập thôi. Thì bắt đầu hai đứa lên kế hoạch phát triển. Thì cũng như là có một người anh cũng cỡ tuổi Thành thôi, hơn Thành 1 tuổi, cũng thích cái đó, cũng làm chung. Thì bắt đầu phát triển từ từ. Thì ở thời điểm đầu nhằm khi đi dạy đi lên xong đi về không ai tập hết, nhưng mà cũng không sao, tại vì Thành cũng có cái kinh nghiệm dạy judo ở trong Sài Gòn với một người thầy ở đội tuyển quốc gia, là thầy đó cho Thành dạy. Nhưng mà Thành cũng có cái cảm giác này quen rồi, nên là khi về Đà Nẵng làm lại thì nó cũng bình thường. Thì bắt đầu xây dựng từ từ, rồi gặp gỡ người này người kia, rồi giới thiệu, thì từ từ phòng tập nó lên. Xong rồi bắt đầu tạo cái sân chơi cho mọi người chơi, thì mọi người có thêm cái động lực đi tập, rồi làm từ từ. Đôi khi trộm vía thì hai vợ chồng làm việc nó cũng may mắn, cũng mừng trời thương, nên làm được cái phòng tập như giờ nó cũng cảm thấy là hoạt động rất là ổn, nên cũng rất là mừng. Rồi Nhi nghe mà Nhi cảm thấy cảm động rớt nước mắt luôn. Sáng giờ nói chuyện hai vợ chồng này Nhi giới thiệu các bạn là Nhi tại vì Nhi, các bạn biết là Thành với lại Minh làm Nhi nhớ lại cái hồi mà Nhi mới bắt đầu cái Nhi đi con đường khác với hai bạn, nhưng mà chúng ta cũng như nhau thôi, đều là đi theo một cái gì đó mình rất là đam mê, và mình là người đầu tiên mà mình làm từ ngày đầu, từ cái ngày mà không có ai biết đến mình là ai, rồi không có ai biết mình đang làm cái gì, và mình cô đơn nhưng mà mình vẫn ở đó. Và Nhi nghĩ cái may mắn là lúc đó Thành với Minh vẫn ở với nhau, và Nhi tin chắc hai bạn sẽ ở với nhau lâu dài. Tại vì Nhi nói thiệt, miễn là còn ở với nhau mà cái lúc mà khổ kiểu như vậy á
thì lúc nào sẽ, và mấy người mà chơi thể thao á, như thấy ai cũng chung thủy hết á, tại họ họ sống rất là giản dị, ok, nhưng mà vì cái giản dị đó mà họ làm cho Nhi rất là ngưỡng mộ, tại vì các bạn cho Nhi thấy được giá trị nhiều hơn là chỉ là ngoài kia đi làm kiếm tiền. Tiền rất là quan trọng, nhưng mà quan trọng hơn là mình để cái di sản này lại cho cái người kế tiếp. Là một trong những người đầu tiên ở Việt Nam mang cái môn thể thao này về, và Nhi cũng tâm sự là Nhi muốn cái môn võ này nhiều người Việt Nam biết hơn, và Nhi nghĩ là quan trọng hơn là nhiều những các bạn trẻ, những em bé ở Việt Nam được cha mẹ cho đi học cái này, và đó là lý do tại sao Nhi tuyên truyền các bạn nên học. Tại vì Nhi nói thiệt nha, theo cái học của Nhi, tại vì Nhi rất là thích tìm hiểu á, thì Nhi thấy Brazilian Jiu-Jitsu nó vẫn an toàn hơn là boxing, tại vì bạn không có bị đụng đến não. Ok, bạn đến cuối cùng thì bạn không có bị đấm vô não đồ nhiều, thì con của bạn vẫn có khả năng học và bạn vẫn cảm thấy an toàn. Đó là theo cái phương diện của một người mẹ. Nhi sẽ nói thẳng đó là khi Nhi tìm hiểu rất là nhiều môn võ thì Nhi thấy võ Brazilian Jiu-Jitsu là rất là an toàn. Đặc biệt là thầy dạy cho mấy bé phải biết cách bảo vệ đầu mình sao, bảo vệ cổ mình sao, bảo vệ tay chân và chấn thương như thế nào. Đây là một môn võ cực kỳ an toàn mà có thể bảo vệ được cho nhiều em bé nữa. Một trong những người đầu tiên mang cái này về Việt Nam thì đầu Thành đã có những cái định hướng gì rồi, có những cái hướng đi gì cho cái môn thể thao này và cái tầm nhìn của Thành trong tương lai? Xin chia sẻ thật là Thành là người tập luyện ở Sài Gòn cũng 10 năm, thì bao gồm tập luyện cả Jiu-Jitsu và BJJ. Thì khi mà Thành tập luyện ở Sài Gòn á, nó sướng ở một chỗ á, là Sài Gòn hầu như là 70% các quận là đã có các phòng tập BJJ. Cho nên là khi mình ở cái quận nào mình nghĩ tới BJJ thì mình chỉ cần đi chừng 20 phút, 25 phút, 30 phút là sẽ có một phòng tập, và vào đó lăn lê ôm ấp thoải mái. Nhưng mà khi kiểu như cái người mình hay đi nhiều, đi vật nhau nhiều, mê mà vật nhau nhiều trong Sài Gòn, khi về Đà Nẵng thì nó rất là ngứa ngáy. Đúng rồi. Mà khi lên phòng tập mà không có ai vật thì cũng rất là ngứa, rất là buồn. Nên là cái động lực mà khi mà phát triển cái phòng tập này không phải là chỉ là phát triển cái phòng tập này không. Cái Thành muốn nhìn tới ở cái thời điểm buồn nhất đó là Thành muốn làm sao để cho Đà Nẵng nó bằng 1/2 Sài Gòn thôi. Làm sao mà đi chừng 20 phút, 25 phút sẽ có một phòng tập A, phòng tập B, phòng tập C. Và làm sao mà cứ vài tháng, 5-7 tháng gì đó, hoặc là một năm cũng được, ít nhất là một năm, mình sẽ gom lại tổ chức một cái giải đấu phong trào cho mọi người cùng chơi, nó lại vui. Ví dụ 5-10 phòng tập gì đó, cứ mỗi phòng vài ba người ra giao lưu với nhau, hoặc là làm như thế nào đó để cảm giác sau này khi mà có thể Thành lười dạy, Thành không dạy nữa, Thành cho học trò dạy xong Thành lại đi phòng này phòng kia chơi rồi, nó thoải mái, nó thích. Đó là cái mà Thành nhìn tới sau này thôi. Không, chắc chắn sẽ làm được. Tại vì mình phải, đầu tiên là mình phải có cái vision, là mình phải có cái ước mơ, cái định hướng trước. Và Nhi rất là thích cái mà Thành mới chia sẻ. Tại vì Nhi đồng ý, không có một cái gì mà có thể sinh tồn được mà mình sinh tồn một mình hết. Ví dụ mình muốn học cái này thì phải có người học chung với mình, rồi phải có, và Nhi không tin vô cái chuyện là chỉ có một mình bạn mở một cái doanh nghiệp là bạn sẽ thành công. Nhi vẫn tin vô giống như cách Thành nói vậy đó, nếu như càng nhiều người cùng làm cái điều Thành làm á thì nó sẽ dễ hơn, giống như chuyện hợp tác cùng phát triển vậy đó. Khách của bạn sẽ qua khách của tôi sẽ qua khách của bạn. Nhưng quan trọng nhất là tôi kiếm được tiền, nó không có quan trọng bằng cái chuyện là những người này có sức khỏe, họ có cái nơi để vận động, họ chỗ để mà họ đến để mà họ tăng cường sức khỏe, cũng như là học về bảo vệ bản thân mình. Và Nhi rất là đồng ý với cái chuyện là mình phải có nhiều hơn cái đó. Tại thiệt ở Đà Nẵng mình lúc mà Nhi biết là ở Đà Nẵng có Brazilian Jiu-Jitsu match, Nhi giật mình. Nhi nói thiệt, Nhi giật mình thiệt, xin lỗi. Nhi đi hơi lâu nên Nhi kiểu chắc Đà Nẵng không có đâu. Cái mấy bạn trong team của Nhi, tại vì tụi nó thấy Nhi học, của tụi nó đi học, tụi nó kêu có đó chị. Kêu ok vậy, trời ơi Đà Nẵng mình lên quá trời luôn, mừng quá vậy. Cho nên là đừng có nghĩ là Thành cái ước mơ của Thành viễn vông hay là xa. Nhi không nghĩ như vậy. Viên gạch đầu tiên Thành đã đặt xuống rồi, và Nhi tin chắc là những cái tòa nhà khác nó sắp được lên rồi. Nên nè, Nhi là một ví dụ, thấy không? Nhi đến để mà mời hai vợ chồng Thành phỏng vấn bởi vì Nhi thật sự rất là yêu môn võ này. Một trong những cái khó khăn của Thành khi mà giảng dạy cho trẻ em hay là giảng dạy cho những cái người mà đến học bộ môn này và để cho họ ở lại, cái khó khăn gì mà Thành phải đối mặt để mà giải quyết để cho những người này tiếp tục theo cái môn võ này? Tại vì Nhi biết nó rất là khó, mất Nhi 3 tháng để Nhi sáng nào cũng đi.
để cho Nhi có thể kiên trì và ở lại? Nếu mà về khó khăn thì về trẻ em với lại người lớn thì nó có hai cái khó khăn khác nhau. Tại vì Thành thấy là ở trẻ em ấy thì nó khó hơn nhiều so với người lớn. Nó gọi là nó khó hơn về cái cách tiếp thu, hoặc là về cái cách là gọi là trẻ em thì rất là hiếu động, nhưng mà Đúng làm rồi. sao để nó vào một cái khuôn khổ khi tập luyện thì nó mới dễ được, chứ không thể nào mà để cho đứa này đứa kia thế kia rồi mình dạy cái gì xong nó quên hết. Đó là cái khó khăn đầu tiên khi mà Thành dạy lớp con nít. Nên là thì bắt đầu mình sẽ học hỏi người này người kia. Với lại về dạy con nít thì trước đây Thành đi dạy judo cho người thầy của Thành ở trong Sài Gòn ấy, thì thầy cũng chỉ dạy rất là nhiều, nên là có kinh nghiệm tí là con nít thì nó phải có kỷ luật thì mới dạy được, còn không thì lộn xộn lên là cứ đứa này mà thấy đứa kia chơi là rồi đứa này không tập luôn. Nên là tập là tất cả phải cùng tập và chơi là tất cả cùng chơi, nên là phải phân bổ rõ ràng. Vẫn có giờ chơi, vẫn có cái gì đó trong cái buổi tập mà cho cái mục tiêu của nó, nếu nó tập tốt thì nó sẽ được cái gì, còn nếu nó tập không nghiêm túc thì nó sẽ không được cái gì đó, làm cho nó mất đi cái lợi ích cá nhân hoặc là gì đó. Thì tại vì con nít nó rất là thích quyền lợi hay gì, nên là phải điều hành cho cái lớp con nít nó có kỷ luật thì nó sẽ vận hành ok. Còn về người lớn thì hiện tại Thành có một người anh trong team cũng làm việc chung, thì cũng xây dựng một cái chương trình cho người mới bắt đầu. Thì khi làm thì có thể thời gian đầu thì nó hơi vắng, nhưng mà từ từ thì cái lớp cho người mới bắt đầu đó nó lại đông hơn cho cái lớp mà những người đã tập lâu. Nên là Thành nghĩ là về cái chương trình đó nó tùy vào cái kỹ năng giảng dạy, thì cái kỹ năng đó nó sẽ được trau dồi và nâng cấp hàng ngày. Nên là hiện tại để người ta quay lại thì nó tùy vào cái chất lượng giảng dạy của người đứng lớp. Khi học như thế, tại vì khi học á mình sẽ bị tách ra, đúng không? Con trai sẽ vượt con trai, con gái sẽ vượt con gái. Lâu lâu mà lớp không có một đứa con trai nào luôn, hoặc là không có một đứa con gái nào luôn, thì quả may mới bị sáo. Còn lại là luôn luôn tập riêng. Thì như nhìn thấy được là nó rất là khác biệt khi vật với con trai và vật với con gái, thiệt luôn. Cái lực nó rất là khác, cơ thể nó rất là khác, và nhiều cái yếu tố khác nữa. Mấy anh nam mà vật với nhau như nhìn ở bên này và như nhìn qua bên kia, trời ơi sao mấy anh aggressive, mấy anh dữ tợn với nhau quá, mấy anh hùng hổ với nhau á. Cái điều gì mà Brazilian Jiu-Jitsu dạy cho Thành nhiều nhất trong cái hành trình trở thành đàn ông của mình? Tại vì Nhi hỏi cái này rất là nhiều với những cái bạn nam khác của Nhi ở đây, khi mà học võ thì họ có chia sẻ cái của họ, nhưng Nhi muốn nghe của Thành trước. Để trở thành đàn ông trong BJJ á? Không, BJJ nó giúp mình đàn ông ra ngoài đường á. Tại vì Nhi thấy nó thay đổi rất là nhiều đàn ông sau khi người ta học cái này xong, thay đổi rất là nhiều. Nhi chứng kiến luôn, cho nên là Nhi bị giật mình là Nhi biết được là đàn ông cái tôi của họ rất là lớn khi mà lên sàn võ á. Và Nhi nhìn thấy được là khi mà họ học võ xong á, nó dạy cho có hai loại đàn ông vô lớp võ mà Nhi thấy. Một là hùng hục tức tối rồi nổi điên lên, tại sao tao thua thằng này, nó nhỏ hơn tao, nó bé hơn tao, nó ốm hơn tao, tại sao tao to cao bự, tao tập gym tại sao tao thua, và một tuần họ bỏ cuộc. Và cái loại thứ hai là họ hạ mình xuống để họ học, và họ khiêm tốn, và họ ở lại, và sáng nào cũng vẫn thấy những cái người đó. Họ không nói nhiều nhưng mà họ rất là kiên trì. Thành thì chắc là loại thứ hai rồi. Không, theo như chị chia sẻ thì Thành thấy là Thành cả hai loại luôn. Ok, hay. Được này, nghe này, Nhi muốn nghe này. Kể cho nghe. Tại vì khi Thành đến với Jiu-Jitsu á, thì lúc đó Thành là một đai đen judo. Đai đen judo cái tôi bự lắm. Lớp Nhi 3 anh đai đen judo đi vô học có một tuần bỏ, 3 anh luôn, Nhi chứng kiến luôn. Đúng một tuần bỏ. Tại vì bị thầy đai đen BJJ làm cho kiểu như xăm sảy mặt mày. Một tuần sau như thấy bỏ rồi như khóc.
Nhi bị sốc luôn chị, coi trời, Nhi tưởng đâu là họ đã học võ rất là lâu rồi thì cái tôi họ phải được tôi luyện, nhưng mà không phải. Bất ngờ thiệt luôn. Lý do là gì vậy? Kể nghe hả? Lúc đó là ở Thái Lan, thì khi đó thì Thành cũng là hạng 2 hạng 3 của judo Việt Nam, giải vô địch toàn quốc, và cũng là đai đen judo. Thì mình nghĩ là khi mình đi tập huấn jiu-jitsu thì trong đầu mình cứ nghĩ jiu-jitsu là đòn đè, tại judo mình cũng có đòn đè. Mà ở khi đấu tập ở đội tuyển quốc gia thì Thành đấu đòn đè cũng khá là ok. Xong mình đi rất là tự tin, thằng Thái nó tự tin, xong gặp một thằng nhỏ 15 tuổi nó đè mình bẹp dí luôn. Trời ơi, qua Thái Lan tập trung đội tuyển quốc gia với Thái Lan, cái tháng đầu tiên, cái tuần đầu tiên đấu với một thằng nhỏ 15 tuổi mà nó nhẹ cân hơn mình, nó nhỏ tuổi hơn mình, lúc đó mình 20 tuổi, nó 15 tuổi. Nó đè mình bẹp dí, mà hôm nó giận bản thân kinh khủng. Mình dùng hết sức bình sinh, hết tất cả những gì mình có để mình chơi với nó, vẫn bị nó đè. Và hiện tại mà đúng, thằng đó rất là có tài, mà hiện tại là nó là nhà vô địch SEA Games 2 lần của Thái Lan. Nhưng mà thời đó là nó đã ghê rồi, nhưng mà mình thấy cái thằng này mặt non quá, kèo thơm vô tưởng ăn được, ai về nó đè bẹp dí. Nhưng mà cũng lúc đó cũng tức, cũng hùng hục. Xong mới về, lúc đó qua là các thầy bên Thái Lan chỉ kỹ thuật là Thành không học, anh chỉ ngồi xem, ngồi chơi, chờ đấu vào đấu thôi. Xong cái về cái mình cũng suy nghĩ sao nó, ngay cả khi mình nắm áo mình cảm giác nó yếu hơn mình, nhưng mà mình vào vẫn không vật được nó, không đè được nó. Nên là bắt đầu khi các thầy bên kia dạy kỹ thuật thì mình bắt đầu vào mình học. Thì mình mới thấy cái khúc này như thế này, khúc kia như thế kia, mà vì sao nó đè được mình là ông thầy này ông dạy cái này là nó đè được mình thế này thế kia. Rồi bắt đầu thấy đúng rồi, mình yếu, mình phải học. Nên là lúc đó bắt đầu vô học. Mấy ngày đầu qua là tự cao lắm. Nhi nhìn thấy những cái đó trong lớp của Nhi mỗi sáng, cho nên Nhi mới hỏi cái câu này. Tại vì Nhi nhìn thấy đàn ông đi học võ đó rất là khác với phụ nữ. Phụ nữ là thiệt sự là Nhi thấy đa phần những cái người nữ khác mà đi học đó là đều giống như Nhi hết, kiểu như là họ cũng đã thích thể thao, hoặc là họ cũng đã học một cái gì đó khác rồi và họ muốn học thêm, và họ cũng phải có một chút gì đó họ dạng như là họ muốn tự vệ, rồi họ muốn bảo vệ họ muốn bảo vệ con họ, cho nên họ muốn đi học cái này để cho nên họ mạnh mẽ lên. Cái mà đàn ông đi vô lớp Nhi nhìn thấy cái đó, cho nên Nhi thích cái câu hỏi này. Tại vì Nhi chứng kiến thấy rất là nhiều anh judo đi qua lớp võ, và ngày đầu đúng như Thành nói là quật hết anh này anh kia trong lớp, kiểu chỉ có một đòn mà là qua chụp người ta rồi quăng xuống sàn thôi, anh nào cũng làm đúng tư thế đó hết. Có nhiều anh bạn coi như bị chấn thương lưng chỉ vì mấy cái anh đai trắng mới vô này luôn. Cái xong đó đến ngày thứ hai thì mấy thầy rất là fair, hiểu không? Mấy thầy đến ngày thứ hai là mấy thầy trừng trị rồi. Và đúng như Thành nói, thầy có thể nhỏ hơn, ốm hơn, chút xíu hơn, và mấy cái anh judo thì thường mấy anh rất là bự luôn á. Mấy anh judo bên này bự, cao, to vậy á. Và như Thành nói, thể lực rất là mạnh. Họ cầm nắm, họ quăng bạn như một cái miếng giả, nhẹ nhàng, không có một cái vấn đề gì hết. Nhưng mà khi nói đến kỹ thuật là như Thành nói là bị người khác đè xuống thở hoài, đứng thở hoài, tại vì không chịu nổi. Tại vì cái áp lực của cái người nhỏ mà họ vật lộn nhanh, rồi họ kéo, rồi họ thiết họ. Và đó là một trong những cái như thích về Brazilian Jiu-Jitsu. Như thấy hình như là càng học như thấy như càng chẳng biết cái gì hết á. Nhưng mà ví dụ như hôm nay như học được một cái amba, như nghĩ mình biết làm amba, rồi đến ngày hôm sau mình trời ơi, amba không là cái nghĩa địa gì hết. Tại sao bạn mình nó bẻ được tới cái cổ chân mình, nó đi xuống cái đường nào vậy, làm sao nó xuống được tới cái chân mình. Và đặc biệt là khi mà bạn được tập với những cái người mà đai cao hơn, đai càng cao hơn, thì bạn không biết tại sao bạn thua luôn. Có nghĩa là bạn không biết ở đâu mà họ văng ra cái khúc đó để mà họ làm được cái động tác đó, như hồi chưa tới 5 giây. Và đó là những cái mà chị nói là Brazilian Jiu-Jitsu sẽ đem cho bạn rất là nhiều trải nghiệm, và đặc biệt nhất là bên trong á, làm cho mình bị đánh lộn miết mình không, hình như mình không giỏi. Mình giỏi được không ta? Hình như chắc mình học hoài, chắc mình sẽ thua hoài, chắc mình cả đời sẽ thua. Và cái môn võ này Nhi hỏi em, Thành có đồng ý không? Cái môn võ này là phải dành cho người mà họ cảm thấy ổn để bị thất bại, và họ cảm thấy ok để mà thua, đúng không? Anh thấy vậy không? Tại vì khi mình thấy
thất bại hay là đập tay, hay là đưa cho bạn tập của mình những cái tư thế lợi thế mà mình vẫn cảm thấy mình ổn trong cái tư thế xấu nhất có thể, thì lúc đó là mình phát triển. Mình trưởng thành đó trong này nè. Tại vì mình không có bị cái tôi của mình làm cho mình là không, tao nhất định phải thắng, ván nào tao cũng phải thắng, là Nhi đồng ý. Có những lúc Nhi biết là mình thắng bạn mình chắc luôn, có những lúc Nhi biết là chết rồi, nó chụp được cái cổ mình rồi thôi làm mồi cho nó, mày thiết đi, tao sẵn sàng để tao đập mày, để mày đừng giết tao thôi, nhưng mà mình sẵn sàng. Nhi đồng ý, bạn phải có một cái sự sẵn sàng bị thua và sẵn sàng để cho bạn mình được thắng, rồi để cho mình học từ mỗi cái trải nghiệm ở trên cái thảm đó. Lúc nãy Thành có nói đến chuyện là nhiều hồi mình muốn từ bỏ rồi này nọ vậy đó, rồi cái động lực nào làm cho mình tiếp tục, ngồi cái chuyện là mình nhìn thấy Võ mình bị ghiền. Có ai trong cái hành trình này, tất nhiên là người vợ xinh đẹp, gia đình thì sao, có ai ủng hộ Thành trên cái con đường trở thành vận động viên chuyên nghiệp này không? Chia sẻ với chị là từ khi mà Thành bắt đầu chơi thể thao ấy, không, trước mình nói về sâu hơn một tí là trước khi mà Thành tham gia thể thao ấy, Thành là một gọi là đứa trẻ trâu, gọi là lúc đó chắc khoảng 13, 14, 15 tuổi gì, là trẻ trâu thích ra đường chơi, thích thể hiện đồ này nọ lắm. Lúc đó là hay làm cha mẹ buồn rầu lắm. Nhưng mà khi mà cha mẹ của Thành thấy Thành đi học võ về, cái thích học võ, cái cha mẹ ủng hộ, cái là ủng hộ Thành từ cái thời điểm đó cho tới tận bây giờ. Khi Thành làm bất kỳ cái gì về võ thuật, cha mẹ đều ủng hộ hết, kể cả người yêu hay là bây giờ là vợ cũng đều ủng hộ luôn. Nên là Thành cảm thấy mình cũng là một người khá là may mắn khi được mọi người ủng hộ. Đó là một trong những lý do là Nhi cũng muốn làm nhiều hơn những cái video giống như vậy. Tại vì Nhi có con, và con của Nhi cũng bắt đầu học võ được 7 tháng chung với Nhi. Nhi nhìn thấy rõ cái sự thay đổi trong cái tính cách của bé khi mà bé đi học võ. Mỗi lần nó nhìn qua lớp ballet thì nó cũng liếc một chút, hiểu không, kêu mẹ mấy bạn mặc đồ ballet đẹp quá. Nhưng mà thôi, con không nghĩ là chắc ballet không hợp với con đâu, bẻ tay người ta hợp hơn. Nói cái câu đó thì giỡn, nhưng mà thiệt sự là khi mà bạn đem con bạn đến võ, bạn không có biết được là nó sẽ thích hay không. Nhi rất là căng thẳng khi Nhi đóng tiền á, tại nó nhiều tiền á. Nhi đóng tiền xong như kiểu là con có chắc là con học không, con không học là mẹ mất tiền á, tại con mẹ không được lấy lại tiền đâu, con có biết không, con có chắc chưa? Cái nó cũng không có chắc nữa, tại vì nó mới có 6 tuổi à, bây giờ nó là lên 7 tuổi, nó chuẩn bị 7 tuổi. Nó nói con cũng không biết nữa. Cái sau rồi mình phải cho nó vô một cái lớp thử, rồi cái lớp thử cũng đâu có thể biết được, tại vì cái lớp thử ngày đầu thì thầy sẽ rất là cưng chiều nó, hiểu không, sẽ săn đón nó, rồi con phải làm cái này cái dụ mà phải dụ mẹ nó chứ. Thì cái ngày đầu thì là tất nhiên nó thích, rồi nó về nó nói mình trên trời xuống biển. Xong rồi 2-3 tuần đầu nó về nó cũng khóc, nó nói là con không có thích học nữa, con không có muốn đi nữa. Thì cũng như Thành nói đó, mình phải thưởng cho nó cái gì, dụ nó cái kia để cho nó đi, rồi mình cũng phải làm gương, rồi mình cũng phải đi đến lớp chuyên cần để cho nó thấy có nhiều vấn đề để mà bắt một đứa con nít đi học võ lắm. Nhưng mà cho tới ngày hôm nay là Eva mới lên đai trắng xám, và nó được học với cái lớp lớn hơn rồi, nó không còn phải học với lớp em bé mầm non nữa. Thì Nhi nhìn thấy được là con của bạn thật sự thay đổi khi mà bị ở trong một cái môi trường võ thuật, và thầy nghiêm khắc, và thầy dạy nhiều hơn là chỉ là võ. Đó là dạy về làm người á, dạy làm người nhiều lắm. Nhi thích nhất cái câu của thầy mỗi lần dạy xong đó là remember when you do good thing come back to you, là thầy dạy tụi nó về đạo lý trong cuộc đời luôn. Đừng có quên là mỗi lần con làm điều tốt sẽ quay lại với con. Hãy đối xử với bạn như cái cách con muốn được đối xử lại. Và mỗi lần như nghe thầy nói cái câu đó, nó cái tinh thần thượng võ nó ghê lắm. Tại vì thầy không những giáo dục con mình là con học cái này không phải để đi ra đường con đập người ta đâu, mà con học cái này để mà con biết cách để mà ra đường con có chuyện gì thì con sẽ lo được cho con. Cho nên là Nhi luôn khuyên nhiều cha mẹ khác mà có con ở tuổi như Nhi á, các bạn nên bắt đầu cho con mà đi học võ. Địa chỉ phòng võ và thông tin thì ở dưới cái description nha mọi người. Đề nghị liên hệ với thầy Thành và cô Minh nha mọi người. Đây là đó, hai người muốn, mọi người hay kiểu như lười biếng á, hiểu không, lướt TikTok kiểu
thầy cô này ổn không ổn, phải cho con đi học nhìn mặt hơi gai góc quá nè, đó lên nghe đi, người ta nói chuyện dễ thương hết sức vậy. Rồi kéo đi học, đi giùm đi để cho con mấy người mạnh mẽ lên giùm cho Nhi cái. Trời như làm toàn thể dân Việt Nam phải mạnh mẽ hết lên vậy đó. Có những cái rào cản trong ngôn ngữ khi học môn võ này Nhi biết chắc rồi. Thêm cái nữa là khi đi thi đấu ở nước ngoài, có điều gì làm cho Thành học nhiều nhất khi mà được thi đấu với những cái vận động viên nước ngoài khác, ngoài cái câu chuyện lúc nãy ra, còn có cái câu chuyện nào khác mà làm cho Thành ấn tượng trong cái cuộc đời của mình mỗi lần được đi thi đấu với người nước ngoài không? Tôi hiểu để Thành nhớ. Nhiều quá, nhiều sự kiện quá. Đi đấu cũng nhiều nhưng mà hiện tại thì chưa nhớ. Khi nào nhớ ra đi xíu nữa nhìn lại hỏi lại câu có khác. Chị vợ xíu nè. Có bao giờ thấy tự ái không? Tại đàn ông Việt Nam mà mỗi người có một cái gu khác nhau, gu ông độc lạ cho nên tôi phải giới thiệu. Điều gì là có lợi khi được cưới một người vợ là võ sư đai đen? Hiện tại thì cưới một võ sư đai đen thì an tâm khi vợ đi một mình ngoài đường. Nhất cái nách thiệt đúng. Tự nhiên hay giỡn á, các bạn ra đường mà gặp đai đen các bạn sẽ làm gì? Chạy, không làm gì hết, chạy thôi. Áp lực gì khi ở với vợ đai đen? Áp lực là, thật ra áp lực này là áp lực chung, nhưng mà có vợ đai đen thì có khả năng là áp lực hơn là không dám giấu quỷ đen. Câu này viral tiếp rồi đó. Rồi những cái chị mà vô đây hỏi chị Nhi ơi làm sao để chồng em không giấu quỷ đen, rất dễ, đi học võ và lên đai đen. Chồng của bạn bảo đảm sẽ không dám giấu quỷ đen. Câu này hay nè, câu này hay nè. Ôi trời ơi, câu này viral chắc luôn á Thành ơi. Trời, câu này là phòng võ lên viral chắc luôn á, thiệt luôn á. Cái gì mà vợ ủng hộ Thành nhiều nhất mà làm cho Thành cảm động để có động lực để mà thành một người đàn ông mà. Để xíu nữa tôi hỏi chuyện cầu hôn sao, tại tôi cũng nhiều chuyện á. Cái mà động lực vợ support nhiều nhất mà làm cho Thành cảm thấy là trời ơi, nhờ vợ mình support mấy cái này mà mình mới được như ngày hôm nay ở mỗi ngày. Thật ra thì Thành chia sẻ là Thành là một người tâm lý yếu. Trước đây thì khi thi đấu cái tâm lý của Thành không tốt. Nói chung là chuẩn bị cực kỳ, nói chung là theo bản thân cảm nhận thì về các khâu chuẩn bị trước giải đấu thì khá là châu chúc, khá là tốn nhiều công sức. Nhưng mà khi bước lên sàn đấu thì tâm lý không ổn định, nói chung là hay lo lắng. Nhưng mà được cái thì vợ hay an ủi. Trước khi đó thì vợ nói anh cứ đấu đi, thắng hay thua gì cũng về với em. Trời ơi, Nhi mà có ai nói như câu đó là như đi thi động viên quốc gia liền luôn á. Với lại thắng thua cũng có thể là với các thầy hoặc là với những người dắt đội thì thành tích rất là quan trọng, nhưng mà về phương diện vợ chồng thì đôi khi vợ Thành không muốn Thành quá lo lắng ảnh hưởng tới kết quả thi đấu, nên hay làm cho cái tâm lý của mình nó thoải mái hơn. Có thắng có thua gì cũng về mà. Cho dù kết quả như thế nào thì cái quá trình của mình cũng đã cố gắng hết sức để nỗ lực chuẩn bị cho cái giải đấu lần này, nên cứ có gì thì cứ chơi hết, kết quả ra sao rồi tính sau. Nói chung mà cái tâm lý thi đấu của mình nó ổn định hơn được một tí, nên là nó cảm giác thi đấu thoải mái hơn, nói chung nó bay bổng hơn. Trời ơi, tôi là tôi mê bà Minh rồi đó nghe. Hên là ông hốt bả chứ không là tôi nói thiệt, tôi là gái để mà tôi nghe vậy tôi còn mê nữa. Trời đất, không thiệt đơn gu Nhi á, Nhi thích mấy người phụ nữ như vậy lắm. Nhi mê phụ nữ mà dám bản lĩnh để mà vượt qua hết những cái rào cản khác của xã hội, định kiến của xã hội để mà support và ủng hộ người chồng của mình vô điều kiện. Nhi dùng từ vô điều kiện tại vì á, một là bả phải tâm lý rất là vững trước để sau đó bả mới đẩy mình được. Bả mà tâm lý kiểu như anh sợ, em cũng sợ quá là chết, đổ bể, hai vợ chồng đổ bể, không được cái gì hết. Nhưng mà khi mình đã đổ bể rồi mà có người làm đi, ông
cùi bắp vậy, làm đi, làm liền đi cho tôi. Thì tự nhiên mình kiểu như lúc đó mình kiểu như còn có mấy giây à, mình ok vợ biểu thì làm thôi. Có nhiều khi vợ biểu thì làm thôi á, mà vợ này là phải là vợ đúng nghĩa nghe không, là bả cũng phải mạnh mẽ nghe không, mấy ông ngoài kia. Chứ đừng có nghe dạ chị nói em vậy, vợ em biểu em đi nhảy cầu em cũng nhảy, không phải. Nhìn Thành đây, giờ Thành đẩy Thành nhiều tới độ mà giờ Thành xuất sắc vậy đó mọi người, chưa đó. Rồi muốn tò mò con muốn biết vợ của Thành là ai á, đừng có quên là đi tới phòng tập, thông tin địa chỉ ở dưới, tôi quảng cáo 50 lần rồi, tôi đề nghị mấy người đi học hỏi đi, tôi gọi quảng cáo hoài à, cũng không phải phòng võ của tôi nữa nhưng mà tôi thích quảng cáo vậy đó, được chưa? Rồi thông tin ở dưới, ở Đà Nẵng là Mân đi liền hỉ, Đà Nẵng là đừng có kiếm cớ nữa, đừng kiếm lý do gì nữa hết á. Rồi giờ như hỏi chuyện cầu hôn nè, như nói cho nghe nay như là giống như là chuyện hài vậy đó, mấy người tưởng vô đây tôi không thích cái kiểu phỏng vấn ở Việt Nam rồi huân chương rồi này nọ, không. Mấy người ngoài kia người ta tò mò mấy cái này nè, người ta thích nghe mấy cái này rồi người ta mới có hứng biết thầy là ai để đi học thôi chứ không gì hết á. Thầy rồi thầy cầu hôn cô làm sao kể nghe coi coi. Cầu hôn đó là cái lúc mà cái năm 2021 á, thì hai đứa Covid cùng tập Covid thì hai đứa cùng tập trung đội tuyển quốc gia jiu-jitsu với nhau, thì tập luyện nó hết năm đó. Xong qua đầu năm 2022 á thì Thành là người sẽ tập trung đội tuyển Kuras quốc gia để tham dự SEA Games ở Việt Nam. Còn Minh sẽ tập trung đội tuyển Jiu-Jitsu quốc gia để tham dự SEA Games ở Việt Nam. Nhưng mà hai đội tuyển này thì đội tuyển của Thành là ở Sài Gòn và đội tuyển của Minh là ở Hà Nội. Cho nên là nói chung mà năm đó thì hai đứa cũng xác định sẽ đi đến với nhau. Cho nên là đầu năm cái thời điểm mà Thành đi tập trung đội tuyển rồi Minh đi tập trung đội tuyển, thì trước khi đó thì đang ở Đà Nẵng, thì cái ngày mà Minh đưa Thành ra sân bay thì hai đứa ngồi uống cà phê, tại Thành sẽ đi vào Sài Gòn trước còn Minh ra Hà Nội sau. Thì mình cũng suy nghĩ thì đằng nào cũng cưới thôi, thì cầu hôn bà đó đi chứ mất công đang ở với nhau, đang ở chung với nhau mấy năm, giờ hai đứa hai hướng sợ hụt quá. Sợ mất vợ phải không? Thôi nói thẳng là sợ mất vợ đi. Tại hồi ở thời điểm đó có cái hồi lâu là có cái gì, có đối thủ cạnh tranh không? Có anh nào mâm me hả? Không ai dám mâm me hết. Không ai dám mâm me được. cái vấn đề là hồi đó là tâm lý của Thành khá là yếu, tại vì hồi đó Thành coi cái scandal của Harry Won với Tiến Đạt á. 9 năm là chia tay, thì cái thời điểm đó hai đứa cũng bắt đầu quen nhau từ 2013, nhưng mà tới 2022 là 9 năm, cái mình cũng run cái thôi mình lên sân bay, hai đứa đang uống cà phê hai lần đồ, sắp chia tay nhau hơi buồn. Xong cái lúc đó Thành mới lấy nhẫn ra. Trời ơi lãng mạn. Tụi bay cần gì coi phim Hàn Quốc, bay vô coi Miss Ye là được rồi. Rồi bà có khóc không? Bà đó bà như con rhino vậy mà cười như khỉ. Thấy không, tôi đoán mà, tôi kêu cuối cùng tôi cũng trap được ông rồi. Không biết ai là gà ai là thóc. Chính xác. Có nhiều hồi mà không biết có khi nào mình bị gài không ta, có khi nào bà nhử mình xong rồi mình dính vô, rồi có khi nào bà về bà thay đổi không? Rồi cuộc sống hôn nhân có thay đổi gì Thành không? Có khác gì so với lúc hẹn hò không? Thật ra thì không. Thành với Minh đã sống chung với nhau từ năm 2020 rồi, 2020, 2021. Xong rồi tới 2022 lúc đi á mình mới sợ. Xong rồi tới khi mà đi đội tuyển xong về lại Đà Nẵng thì lại sống chung thêm khoảng 6 tháng nữa rồi mới cưới. Nên là khi mà sau hôn nhân thì thấy nó bình thường, nó chỉ có cái là mình chính thức trên mặt giấy tờ thôi. Còn về mọi thứ thì nó mình đã hợp nhau từ lâu rồi đúng không? Mình đã hợp cả với nhau từ lâu rồi.
Yeah. Có phải là điểm cộng khi mà vợ và mình cùng chung một đam mê, cùng chung một sở thích, rồi cùng một cái lối sống luôn không? Nó có phải là điểm Yeah. cộng cho cái sự dễ dàng này Yeah. không? Nó có cả điểm cộng và nó có cả điểm trừ. Ok, Nhi Thì muốn nghe điểm trừ, điểm cộng không cần thiết đâu mọi người. Rồi giờ mình nghe nói xấu bà Minh nè, bà Minh bịt tai lại. Khúc này Minh bịt tai lại nghe Minh. Rồi Yeah. nói đi. Nhi bảo kê cho. Đây trắng mà dám nói bảo kê, trời ơi, bả đây đen đó trời. Nói chung là thật ra thì điểm trừ nó cũng không có trừ gì nhiều, là tại vì hai đứa nó hiểu nhau quá, kiểu là mày làm gì tao không biết, mày chơi với ai tao biết luôn, tại vì hai đứa không bạn có của mày cũng là bạn của tao. Bạn của mày cũng không có cái gì nhiều để hỏi hôm nay có bạn mới không, tại vì bạn mới của mày tao không biết luôn rồi. Đúng rồi. Cái về nhà nói chung là mình sẽ phải cùng nhau tìm một cái gì đó mới để nói chuyện, chứ còn về nhau thì tối ngủ xong sáng đi ăn sáng cùng nhau, cà phê xong lên sân tập cùng nhau, rồi tới trưa về nhà ăn cơm cùng nhau, rồi đi ngủ trưa, rồi đi tập buổi chiều cũng cùng nhau luôn, rồi buổi tối cũng đi về cùng nhau luôn, nguyên ngày là hai đứa y chang nhau. Cái đó cũng điểm cộng mà nó cũng là điểm trừ luôn. Nhi hiểu, tại vì á ngày nào cũng lặp đi lặp lại á, thấy không? Mình cũng muốn tìm một cái gì đó exciting, hào hứng. Thôi hào hứng chỗ khác đi, đừng hào hứng trong hôn nhân. Tại Nhi nhìn thấy được là Nhi không biết nữa, Nhi rất là mê mấy người học võ. Nhi kể cho Thành nghe là lúc mà Nhi đi coi mọi người thi đấu á, hầu như chồng nào mà là thi đấu trên sàn cũng là vợ cũng học võ, rồi xong ngày hôm sau Nhi sẽ thấy người vợ đó thi đấu luôn. Tức là có một cái gì đó rất là kỳ cục, một trong hai người mà đi học võ, người còn lại thế nào cũng đi à. Xong rồi Nhi còn giỡn với bạn trai Nhi, rồi thậm chí con gái Nhi cũng giỡn nữa, nói là 3 tháng nữa mà anh không đi tập võ em chia tay á. Em nghiêm túc quá, nó tự nhiên giỡn, nó cười nữa chứ em đâu có giỡn đâu mà anh cười. Tại vì trong lớp võ nhiều anh đẹp trai lắm, anh mà không đi tập võ đi là em hốt anh khác đó. Thiệt sự. Và thiệt sự bên này là ở nước ngoài mà mình toàn trời ơi, xin lỗi mọi người, khúc này dành cho người lớn một chút, nhưng mà mấy anh trong phòng võ đẹp trai lắm mọi người nè. Như thế thiệt luôn á. Ai mà đi vô lớp võ đi mọi người, vừa được học tiếng Anh miễn phí nè, vừa được có cơ hội ôm trai đẹp nè, rồi còn vừa được ngắm trai đẹp nè. Trời ơi, đôi bên cùng có lợi. Rồi địa chỉ phòng võ nhắc lại lần thứ 1000 ở dưới nha mọi người, ở dưới không chat nghe không, ở dưới không chat mọi người đi học võ đi, Đà Nẵng đi, trai đẹp ở đó đó, được chưa? Trai đẹp nhiều lắm. Thành nãy giờ theo kiểu trời ơi chị Nhi, em chưa có nhờ vả mà sao chị quảng cáo giùm em, được em vui quá chị. Thành đang kiểu vậy đó. Nhi không có thích một cái podcast mà chỉ đơn thuần là mình kể về thành tích, về chiến công. Nhi thích hỏi nhiều hơn về những vấp ngã của họ hay là cái cuộc đời riêng của họ, bởi vì Nhi biết được cái sự thành công nó chỉ là cái kết quả của cái hành trình mà trong cái bóng tối người khác không được nhìn thấy, và Nhi muốn đem cái sự thật đó ra ánh sáng để cho mọi người nhìn thấy tất cả một cái vinh quang mà các bạn nhìn thấy từ những cái vận động viên ở Việt Nam, và không chỉ riêng gì với môn võ này, và Nhi tin tất cả những môn Việt Nam ở Việt Nam, những cái vận động viên khác họ đều trải qua khổ cực, họ đều trải qua máu mồ hôi nước mắt chấn thương, họ phải trải qua rất là nhiều sự hy sinh về tài chính nữa. Tại vì á, bạn chọn theo thể thao bạn không có kiếm nhiều tiền, đúng không? Ở nước ngoài thể thao bạn kiếm được nhiều tiền lắm. Ở Việt Nam Nhi biết người ta chưa có coi đây là một cái di sản. Nhi dùng từ di sản luôn, tại vì ở nước ngoài người ta ươm mầm tài năng cho những cái bạn trẻ chơi thể thao rất là nhiều. Ví dụ như Singapore, Nhi quen những cái người mà họ ở trong cái đội tuyển quốc gia mà họ chuyên đi săn nhân tài luôn. Tức là họ vô mấy cái lớp võ, phòng võ như vậy nè, để họ tìm vận động viên và họ đem về và họ nuôi và họ bỏ tiền ra. Cho nên Nhi hiểu được cái khó khăn cũng như cái khổ của Thành hay là Minh, mà họ vẫn tươi cười. Mọi người thấy không? Đây là cái tuyệt vời của người mà vận động nhiều á. Bạn có nói cái gì đối với họ không? Có khổ gì đâu chị, em vui mà đó, họ vậy đó. Nhưng mà tôi thề với mọi người nha, không có vui đâu. Tôi không phải dân võ, tôi bị ép vô phòng võ thôi. Tại vì Nhi đẻ ra Nhi không phải là cái người mà đam mê thể thao. Nhi là Nhi tập thể dục tại vì Nhi muốn Nhi khỏe để chăm con thôi, chứ không phải là Nhi tập bởi vì Nhi nghĩ là trời ơi Nhi một ngày nào đó thành vận động viên chuyên nghiệp, không có.
Cho nên Nhi hiểu được là trời ơi, mình người thường dân đây mà mình muốn chết đi sống lại. Những cái người này ý chí họ phải kinh khủng khiếp lắm, họ mới có thể tập, ngày nào cũng tập, mưa cũng tập, nắng cũng tập, bệnh cũng tập, chấn thương cũng tập, rồi không có tiền ăn cũng phải tập, khổ cũng phải tập, than khóc không ai nghe hết, ngày nào cũng phải nhúi đầu vô và tập, đúng không Thành? Và nhiều bạn trẻ hơn phải biết được cái điều này, tại vì Nhi thấy mấy bạn hay than quá. Có một cái video nhưng biết team Nhi có chia sẻ cho Thành không, mình có cái khúc đó Nhi nói nó thiệt, mấy đứa nó nói là chị ơi em khổ quá, đời em khổ quá, ba má em la em biết rồi, giờ em làm sao? Cái tao mà có điều ước tao ước hả, tất cả người dân Việt Nam đi vô phòng tập võ hết, tao đưa cho mày cái bao tay mày đấm bao cát, hoặc là tao đưa mày vô phòng võ BJJ, mày bị đè xuống, mày bị vật coi ở đời mày còn khổ không? Tại vì cái giây phút đó mày chẳng nghĩ được khổ nữa đâu. Hiểu không? Cái cách giải quyết vấn đề nhanh nhất bây giờ là gửi qua phòng của anh Thành với anh Thành với lại chị Minh thôi, chứ không còn cách nào khác nữa đó, thấy không? Đi vô đó ở với mấy người có trục là mày bảo đảm đời mày hết khổ. Tình yêu thương và giải quyết vấn đề được trang trải một cách rất là nhanh và dễ và gọn mọi người nè. Ok, hôm nay có cuộc nói chuyện quá chỉ là vui với Thành luôn. Còn cái câu gì cuối mà Thành muốn chia sẻ cho khán giả ngày hôm nay, và đặc biệt là những cái bạn trẻ còn đang lưỡng lự và không biết BJJ là cái gì? Nếu mà những bạn mà đang lưỡng lự chưa biết BJJ là cái gì thì mọi người nên thử. Tại nếu không thử thì mọi người sẽ tiếc nửa cuộc đời đấy. Trời ơi, câu này là đúng theo kiểu là Gen Z luôn đó, bán hàng đó, được chưa? Rồi mà mọi người thấy vận động viên á, họ dễ thương theo kiểu rất là đơn giản và giản dị. Nhi biết hai cái podcast của Minh và Thành, Nhi nói nhiều hơn hai người, Nhi biết chứ. Khác với những khách mời khác, mà cũng một phần bởi vì Nhi cũng rất là yêu cái môn võ này, và Nhi cho nên là khi mà team mời hai bạn á, Nhi rất là excited, Nhi hào hứng lắm, tại vì Nhi biết không có nhiều người Việt Nam biết được cái môn võ này, cũng như là họ không có hiểu cái tầm quan trọng để chia sẻ nó ra. Và bây giờ như hôm qua như nói đó, là những cái người diễn viên nổi tiếng thế giới, hay là thậm chí là những cái podcast nổi tiếng thế giới đều là những đai đen BJJ hết. Rồi thậm chí là Mark Zuckerberg cũng đăng lên trên Facebook của ổng là ổng cũng đã bắt đầu học võ BJJ, và ổng cho hai con gái của ổng học. Đó là cái điều mà như muốn người Việt Nam mình biết, là nếu như các bạn đu theo trending thế giới để làm những cái điều mà người nổi tiếng trên thế giới đang làm, thì đây cũng là điều người nổi tiếng thế giới đang làm. Cho nên các bạn cũng nên đu trend đi, được chưa? Nhất là mấy đứa trẻ giờ nó kêu chị Nhi em muốn trend nào, giờ gửi đường link của cho nó như thường lệ, đường link ở dưới description nha. Giới thiệu là 1.000 lần nghe, mấy bạn ở Đà Nẵng không có một lý do gì nữa hết. Trời ơi, cả tôi hồi tôi nghe giá hai ông bà đăng phòng võ, tôi kiểu như tôi muốn bỏ Singapore tôi về Đà Nẵng tôi ở vậy. Thiệt, rất dễ sống như thiệt, ngày ăn 3 bữa, đi lên phòng tập thôi chứ làm gì. Nhi về Đà Nẵng như ở liền thôi, Nhi mà nghỉ 3 tháng chứ không làm gì, Nhi sẽ về như làm vậy thôi đó. Tức là ngày nào cũng lên vật võ thôi, không làm gì hết á. Cảm ơn Thành ngày hôm nay đã đến đây với cái show của Nhi, và các bạn nếu có nhiều câu hỏi hơn cho Thành, cũng như là nhiều cái câu hỏi tò mò thắc mắc khác về cái môn võ Brazilian Jiu-Jitsu cũng như là phòng tập của Thành, rồi mình đừng có quên là thả comment ở dưới, tất cả thông tin ở dưới description. Và cảm ơn Thành một lần nữa, và Nhi sẽ gặp lại các bạn trong một cái số khác của Miss Nhi Podcast. Bye bye. Bye bye chị. Thank you for continue support my Miss Nhi Podcast, and don't forget to